Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món cơm gà sốt ớt. Mình nghe lạ ha, nhưng mà cái món này thì Diễm biến tấu từ món cơm gà truyền thống. Diễm không có luộc mà sẽ mang gà ướp rồi đi hấp, thịt gà đậm đà rất là ngon. Và cách nấu cơm cũng rất là đơn giản mà hạt cơm dẻo nè, màu đẹp thơm lắm. Bây giờ mình cùng vào bếp nấu món cơm gà sốt ớt này với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị phần sốt ớt trước, thì ở đây là những cái nguyên liệu mình cần. Diễm có 10 gram tỏi Diễm đã băm, cái cách đông bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 20 gram hành tím mình cũng băm nhuyễn. 10 gram đầu hành trắng, tức là hành lá mình lấy phần trắng đó, mình băm nhuyễn luôn. Ớt thì mình cần 100 gram và tùy mình thích ăn cay nhiều hay ít á. Diễm thì nhà Diễm ăn cay không có nhiều, vì vậy Diễm sử dụng loại ớt sừng này nè, nó có cái mùi thơm và nó chỉ cay nhẹ thôi. Nếu mà thích ăn cay nhiều thì mình dùng ớt hiểm. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp, Diễm cho vào 100 ml dầu ăn. Rồi mình cho tỏi nè, đầu hành và hành tím vào. Mình sẽ bật lửa lớn nha. Khi mà mình thấy dầu bắt đầu nó sôi lên thì mình hạ xuống lửa trung bình. Và mình nghe cái mùi tỏi hành vừa thơm thì mình cho ớt vào. Cho ớt vào thì mình đảo đều cho ớt nó hòa đều vào trong dầu, rồi mình nêm nếm. Như vậy là được nè. Diễm nêm vào đây 40 gram nước mắm, mình nêm trước 35 gram nha, nếu mà mình thấy lạc thì mình hãy nêm thêm. 30 gram đường và 8 gram bột nêm gà. Cái sốt ớt này nó sẽ có cái vị mặn ngọt khi mà mình ướp chung với gà và mình ăn chung với cơm gà rất là ngon. Mình đảo cho gia vị nó tan, rồi mình để lửa trung bình và mình sẽ nấu cái sốt này trong khoảng thời gian từ 8 cho tới 10 phút. Thỉnh thoảng mình sẽ mình đảo lên tí xíu ha, để tránh cho phần dưới nó bị cháy. Và sau khoảng 8 phút mình kiểm tra, mình thấy cái sốt nó đã đặc lại như vậy. Rất là thơm và đậm đà nữa. Thì lúc này mình nhắc khỏi bếp và mình để cho cái sốt ớt này nó nguội nha. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về gà. Ở đây Diễm có một cái con gà này, Diễm mua ở trong mini nha. Cái gà này thì nó được cho ăn bằng bắp, vì vậy cái thịt nó rất là chắc. Và cái da gà, cái màu vàng đẹp lắm. Cái đợt này thì Diễm mua, Diễm thấy cái da nó không có được vàng. Và gà này là gà đông đá, vì vậy mình phải để cho nó tan đá rồi mình mới làm. Một con gà như vậy thì nó khoảng 650 gram. Mình mang mình rửa cho sạch bằng nước muối pha loãng nha. Rửa xong mình lau cho nó ráo nước. Và như mình thấy ở đây nè, cái này là phần da cổ. Và trong đây nó cũng có một ít mỡ. Bây giờ mình sẽ cắt cái này ra, tại vì lúc mà mình luộc mình hấp lên ăn cũng không có ngon. Mình cắt ra để tí xíu nữa mình thắng cái mỡ gà để mình cho vào cơm nó thơm hơn và nó béo nó ngon nữa. Đó, mình cắt ra phần này. Và ở cái phần bụng dưới của gà đó thì nó cũng có một cái lớp da và lớp mỡ. Mình cũng cắt cái phần này ra luôn, hai bên luôn ha. Ở dưới đây thì mỡ nó nhiều nè, chút nữa mình thắng thì mình sẽ thấy. Để cho gà nó thấm gia vị thì con gà này bây giờ Diễm sẽ cắt nó ra ngay cái phần ức nè. Mình dùng kéo bén, không có kéo mình dùng dao cũng được. Và mình cắt ra như vậy. Gà này thì Diễm thấy cái xương nó mềm lắm, mình dùng kéo mình cắt dễ. Còn nếu mà mình không có gà này thì mình có gà ta nó cũng ngon ha, hoặc là gà công nghiệp cũng được. Đó, cắt ra đặng mình tách nó. Cái phổi gà này thì mình lấy mình bỏ đi nha. Sau đó mình lau lại cho nó khô ráo. Vậy là mình đã sơ chế xong rồi nè. Đó, mình tách ra như vậy. Cho gà vào trong một cái thau to to một chút. Bây giờ mình đi ướp gà. Thì ướp gà mình sẽ lấy cái sốt ớt hồi nãy mình làm để mình ướp. Cái này là mình đã để nguội rồi nha. Và lúc mà mình múc cái sốt ớt này lên mình không có lấy dầu mà mình chỉ lấy những cái phần hành tỏi ớt thôi. Nếu mà mình không có cân thì mình múc khoảng 2 muỗng canh, còn có cân thì mình cân ra 40 gram, cho con gà này là 650 gram. Mình cho hết cái phần sốt ớt này vào trong gà. Và mình đeo bao tay vào, mình massage ha, mình ướp cho gia vị nó thiệt là thấm luôn, từ bên trong ra tới bên ngoài. Cách ướp này nếu mà mình không có muốn hấp mình mang mình nướng bằng nồi chiên không dầu cũng rất là ngon.
massage khoảng 5 phút nha, cho cái gia vị nó thiệt là thấm. Rồi mình bọc kín lại, mình để cho gà nghỉ 30 phút. Nếu mà lâu hơn thì mình cất vào trong tủ lạnh. Diễm thấy ướp 30 phút thì cũng đã thấm gia vị lắm rồi. Hôm nay Diễm dùng cái sửng tre để Diễm hấp, thì Diễm lấy cái tờ giấy nhôm và mình xếp lại như vậy. Nếu mà mình có cái khuôn hoặc là cái dĩa mỏng mình cho vào cũng được ha. Diễm có 100g sả cây là khoảng 8 cây như vậy, và mình rửa sạch, sau đó mình đập dập để khi mà mình hấp thì cái mùi sả nó thơm hơn. Rồi mình xếp vào đây. Tiếp theo Diễm sẽ có khoảng 10g rau răm. Mình lót ở bên dưới để khi hấp lên cái mùi rau răm thơm lắm. Và gà thì không thể thiếu lá chanh ha. Diễm có 5 cái lá chanh. Rồi mình lấy gà đã ướp đó, mình cho lên trên. Tiếp theo Diễm có thêm 10g gừng, mình để vỏ luôn, mình cắt ra thành từng cái lát mỏng và mình xếp lên như vậy. Và 10g hành tím thì khoảng 1 củ đó, mình cũng cắt ra thành từng lát. Rồi mình bắt một cái nồi nước sôi mình cho gà lên mình hấp. Thì con gà này nó có cái trọng lượng là 650g. Diễm hấp khoảng thời gian là 20 phút. Nếu mà gà nhỏ hơn thì mình giảm thời gian lại, hoặc là nếu mà to hơn thì mình phải hấp thêm. Sau 20 phút thì Diễm mở ra và Diễm kiểm tra. Mình nên kiểm tra tại vì nhiều khi cái xửng hấp cái nhiệt tỏ hơi cũng khác nhau. Mình thấy da gà nó đã dai và nó chắc, và mình xiên vào trong ngay chỗ cái phần đùi, tại phần đùi thường là nó khó chín nhất. Mình thấy cái nước màu hồng trong thịt nó không còn chảy ra nữa là gà nó đã chín. Mình hấp lâu quá thì thịt gà nó khô, còn nếu mà mình hấp ít thì thịt gà nó chưa chín kỹ, ăn không có tốt. Bây giờ Diễm gấp bỏ cái phần hành và phần gừng ở trên. Lấy gà ra luôn nha. Và để cho gà nó thơm hơn và cái da nó không có bị khô đó, thì Diễm lấy cái dầu của cái sốt ớt nè, mình chỉ lấy cái phần dầu ở trên thôi, khoảng 1 muỗng canh. Rồi mình lấy cọ đó, mình phết lên trên da gà. Như vậy cái màu nó vừa đẹp và cái thịt gà nó cũng thơm nữa. Sau khi phết xong thì mình cứ để gà cho nó nguội nha, cho thịt nó săn lại, cái nước ngọt nó rút lại vào trong thịt gà. Sả nè và rau răm rồi thì bây giờ mình gấp cái phần này ra, mình bỏ đi. Thì nó có cái phần nước hấp gà nè, Diễm sẽ chắc ra đây. Được khoảng 140ml đó, mình dùng cái nước này để mình nấu cơm gà, nó vừa ngọt mà nó thơm nữa. Để nấu cơm thì Diễm dùng gạo ở đây là gạo dẻo của Thái Lan nha. Mình lấy cái đồ đông của cái nồi cơm điện nó có sẵn mình đông 2 cốc. 2 cốc thì Diễm cân được 300g. Mình mang gạo mình vo rửa cho sạch vo từ 1 cho tới 2 lần. Rồi mình cho vào trong nồi cơm điện. Mình nấu bằng nồi cơm điện rất là nhanh. Diễm lấy cái phần nước hấp gà hồi nãy đó chắc ra, mình cho vào, và mình chỉ lấy phần nước thôi nha. Nó còn động lại những cái phần xác bên dưới thì không có nên cho. Cái này mình bỏ đi. Rồi Diễm đông nước vào. Thì 2 cái cốc gạo thì mình sẽ nấu với 2 cốc nước, hoặc là cái nồi cơm điện nó có cái mực sẵn thì mình cứ đông theo như đó là được. Diễm cho thêm vào 1/3 muỗng cà phê muối. Và để cho cơm nó có màu vàng đẹp Diễm cho thêm 1/3 muỗng cà phê bột nghệ. Bột nghệ Diễm dùng thì hiệu này, mình không có cần cho nhiều và mình cho tí xíu như vậy, cái màu nó đẹp, mà khi mình ăn cũng không có mùi bột nghệ đâu. Bột nghệ thực ra ăn cũng bổ dưỡng nữa. Rồi mình khuấy cho muối và bột nghệ nó hòa đều vào trong nước. Sau đó Diễm lấy thêm 10g gừng mình không cần ngọt vỏ, mình cắt ra lát mỏng như vậy nè, mình cho vào trong nồi cơm. Rồi mình đi nấu. Nấu cơm này thì mình cứ dùng cái chức năng nấu cơm bình thường thôi. Trong thời gian đợi cơm chín thì mình đi thắng cái mỡ gà. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp đó, mình lấy cái phần da gà và mỡ gà hồi nãy mình đã cắt mình cho vào. Và mình để cái lửa trung bình nha. Bây giờ mình thắng cho mỡ nó chảy ra. Khi mà mình thấy mỡ nó chảy ra được một phần như vậy nè, thì Diễm sẽ lấy 10g hành tím Diễm cắt lát và Diễm cho vào. Như vậy giúp cho cái mỡ gà nó thơm hơn.
Rồi mình cứ giữ lửa trung bình nè. Bây giờ mình đảo cho tới khi mà mình thấy hành á, nó chuyển sang màu vàng nâu là được. Rất là thơm. Còn nếu mà mình không có thích ăn béo quá thì mình có thể bỏ qua cái bước này. Sau khi thắng xong á, thì Diễm chắc ra đây được là khoảng 1 muỗng canh mỡ gà. Thường cơm gà truyền thống đó thì mình hay rang gạo với lại cái mỡ gà. Nhưng mà Diễm thấy rang như vậy á, cái hạt gạo nấu xong nó giống như nó bị nén vậy đó. Diễm không có thích cái cách rang lắm. Đó, cơm sau khi chín rồi thì mình vớt cái phần gừng này ra, mình bỏ đi. Rồi mình lấy cái mỡ gà hồi nãy mình vừa thắng đó, mình cho vào. Rồi mình xới cơm lên cho thiệt là đều. Cái này hạt cơm nó vừa dẻo nè, mà có mỡ gà giúp cho cái hạt cơm nó bóng, nó thơm và nó béo nữa. Trộn đều xong rồi thì mình đậy nắp cơm lại và mình đợi 5 phút là mình có thể ăn được. Trong thời gian này thì mình đi chặt gà nha. Tùy mình thích, thịt gà này Diễm thấy mình chặt ra thành từng miếng hoặc là mình xé cũng rất là ngon. Và cái con gà này nó cũng không có to đó, vì vậy cái phần cơm này là Diễm nấu cho 3 người, là gia đình Diễm vừa đủ. Cái xương gà này nó rất là mềm, vì vậy mình không có nên chặt cái miếng gà nhỏ quá thì ăn giống như nó dễ bị vụn á. Khi ăn thì mình sẽ cho cơm ra nè. Tiếp theo thì mình để vài miếng thịt gà lên. Và mình ăn chung đồ chua. Cái cách làm đồ chua thì Diễm cũng đã có chia sẻ trong những video trước đây, như là video bánh mì kẹp thịt nướng đó. Rồi có thêm tí xíu ngò nè. Khi ăn mình lấy cái sốt ớt đó, mình cho lên cơm. Cái sốt ớt này có vị mặn, ngọt và cay nhẹ. Ăn chung với cơm rất là ngon. Đó, mình thấy ở đây là cơm vừa bóng, vừa dẻo và thơm nữa. Mà cách nấu thì đơn giản, không cần phải rang gạo. Thịt gà đó thì mình cũng chấm với lại sốt ớt luôn. Tại vì thịt gà mình ướp thì bên ngoài nó đậm nhưng mà bên trong nó chỉ ngọt nhẹ thôi. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được món cơm gà sốt ớt thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.